Xin chào các anh chị em. Chúng ta là những pioneer. Đương nhiên chúng ta sẽ rất quan tâm về giá trị của Pi, phải không ạ? Vậy thì giá trị của Pi sẽ là bao nhiêu? Cơ sở nào để hình thành nên giá trị của Pi? Đây là chủ đề chắc chắn tất cả các anh chị em cũng rất quan tâm. Hiện nay chúng ta thấy trong cộng đồng của chúng ta nói rất nhiều về chủ đề này. Nơi thì đồng thuận là 100 đô, nơi thì đồng thuận là 300 đô, nơi lại là 314, thậm chí có nơi là 1.000 hay là tận 10.000. Nhưng ngược lại thì cũng có nơi lại chỉ dám nói là tôi chỉ ước là Pi có giá 0,001 đô thôi cũng đã quý rồi. Ở đây là tôi chưa nói đến đội anti-Pi, tôi nói những pioneer chân chính. Thì người ta mong ước rất là đơn giản, giản dị thôi, 0,001 đô rồi cũng quý, phải không ạ? Thế thì cái chủ đề về giá trị trong các cái thông tin tôi tìm kiếm ở trên internet thì cũng chưa có cái bài nào phân tích nó đủ sâu. Và sau khi tôi sâu chuỗi lại tất cả các những gì mà Pi làm được ấy, thì hôm nay tôi xin chia sẻ với anh chị em một bài phân tích tương đối sâu về giá trị của Pi. Qua cái bài phân tích này hy vọng sẽ mang lại tới cho anh chị em thêm một số cái thông tin và thêm một số góc nhìn, để từ đó anh chị em sẽ tự xác định được giá trị của Pi là bao nhiêu đối với bản thân mình cũng như đối với cộng đồng. Đối với cá nhân tôi, từ những gì tôi phân tích tổng hợp được, tôi cho rằng Pi sẽ có giá trị rất lớn. Chỉ tính riêng giá trị trao đổi thôi, tùy thuộc vào thời điểm, tùy thuộc vào tình hình vận hành của hệ sinh thái và cả cái nền kinh tế Pi. Ban đầu có thể mức giá đồng thuận chỉ là 100 đô hoặc nhỉnh hơn. Nhưng theo các tính toán và phân tích của tôi, Pi có thể có giá trị trao đổi tương đương 1.000 đô la hoặc có thể cao hơn nữa. Vậy thì dựa vào đâu để tôi có thể xác định được mức giá như vậy ấy? Bây giờ chúng ta hãy cùng nhau tìm hiểu về bài phân tích rất sâu này của tôi. Nào, bây giờ thì chúng ta cùng nhau nói về giá trị của Pi. Thế thì khi nói về giá trị của Pi ấy, thì chúng ta phải nói về hai cái phạm vi. Đó là phạm vi vĩ mô, tức là phạm vi cho cái việc vận hành nền kinh tế, những cái chung. Cái phạm vi thứ hai là phạm vi vi mô, tức là lợi ích, giá trị của Pi mang lại đối với đơn vị chủ quản này, đối với cá nhân, những người tham gia trong hệ sinh thái này, đối với các cơ quan tổ chức doanh nghiệp tham gia trong cái hệ sinh thái Pi này. Thế thì khi nói về giá trị thì chúng ta phải nói về cả hai giá trị, phải hiểu được cả hai giá trị, đó là giá trị hữu hình và giá trị vô hình. Nói về phạm vi vĩ mô thì Pi Network nó có rất là nhiều cái yếu tố mà nó có thể bảo đảm được. Cái yếu tố thứ nhất là yếu tố độ bảo mật cao. Thưa với các anh chị, đã nói đến tiền thì độ bảo mật phải là tốt nhất. Độ bảo mật càng tốt thì đồng tiền đấy càng có uy tín. Và trong tất cả các cái dạng tiền như tiền fiat này, tiền xu này, rồi vàng bạc này, thì cái độ bảo mật không cao. Thực sự để bảo mật được nó, các anh chị rất là vất vả. Nào thì phải dùng két, nào thì phải dùng tủ, nào thì nếu như các cái ngân hàng thì phải có hệ thống mật mã rồi canh gác bảo vệ rất là phức tạp. Thế nhưng đối với tiền mã hóa thì các anh chị em đã biết rằng cái lợi thế của blockchain đó là những cái ưu thế cho cái lĩnh vực này. Trong cái điều kiện công nghệ hiện nay tôi cho rằng nó gần như là tuyệt đối. Cái độ bảo mật cao này nó tạo ra cái niềm tin, sự tin tưởng, tạo ra cái uy tín, khiến cho tất cả mọi người đều có thể tin tưởng sử dụng nó, đồng thuận với nó và trở nên mong muốn được sở hữu nó. Đấy là cái độ bảo mật. Đấy là giá trị của cái độ bảo mật nó mang lại. Cái thứ hai là tốc độ giao dịch tốt, cho nên lưu chuyển dòng tiền rất là nhanh. Thưa với các anh chị, nếu như những người làm công ăn lương thì họ gần như không quan tâm nhiều đến vấn đề này. Nhưng đối với các nhà hoạch định kinh tế vĩ mô hoặc đối với các đơn vị sản xuất kinh doanh, họ có tham gia vào thị trường, vào giao dịch để phát sinh lợi nhuận thì tốc độ dòng tiền là một cái điều quyết định. Bởi vì các anh chị hình dung thế này nhé, để nói về dòng tiền thì một cái rất là đơn giản này. Giả sử tôi có 100 triệu, tôi kinh doanh. Nếu như tôi nhập hàng về, tôi bán sau 1 tháng tôi mới thu được lại vốn. Tức là tôi đem 100 triệu đó đi, tôi nhập 10 cái điện thoại về, tôi bán hết sau 1 tháng tôi mới thu lại được 100 triệu. Thì đấy là một chu kỳ vòng vốn của tôi là 1 tháng. Thì tôi chỉ có 100 triệu thôi. Giả sử lúc này tôi lãi là 10% thì tức là tôi lãi có 10 triệu thôi. Tôi lãi 10% nhưng lúc này tôi chỉ được lãi có 10 triệu thôi. Thế nhưng giả sử tôi không kinh doanh điện thoại mà tôi kinh doanh gạo, cũng 100 triệu đó, cái nhu cầu dòng tiền nó vận hành theo ngày. Mỗi ngày tôi đi nhập một chuyến gạo về, tôi bán hết trong ngày, tôi thu về 100 triệu. Cứ như vậy tôi lưu chuyển liên tục trong 30 ngày
thì lúc này tổng lưu chuyển của tôi là 3 tỷ. Lúc này tôi không cần lãi đến 10%, tôi chỉ lãi có 1% thôi. Nhưng là 1% của 3 tỷ tôi được bao nhiêu ạ? Tôi được đến 30 triệu. Vậy là trong một tháng đó tôi lãi 30 triệu. Còn hơn là cái anh kia đi kinh doanh lãi đến 10% nhưng chỉ thu về được có 10 triệu thôi. Đấy là cái tốc độ giao dịch tốt. Cái này thì những người như nãy tôi nói, đó là những người mà làm công ăn lương họ không quan tâm. Nhưng các cơ quan tổ chức kinh doanh thì họ cực kỳ quan tâm, đặc biệt là đối với phạm vi vĩ mô. Và cái này tí nữa tôi sẽ nói kỹ ở cái phần giá trị của đồng tiền Pi nó hình thành ở cái phần tổng cung. Yếu tố thứ ba trong cái giá trị ở phạm vi vĩ mô ấy, là nó không có lạm phát. Trong cái video tôi chia sẻ sâu về Pi Network ấy, tôi có nói về lạm phát. Lạm phát là việc xảy ra khi mà đồng tiền ngày càng mất giá, khiến cho giá cả hàng hóa ngày càng leo thang. Người tiêu dùng một tháng lương bình thường 10 triệu là đủ tiêu, nhưng vì có lạm phát dẫn đến là lương 20 triệu vẫn không đủ tiêu. Đấy gọi là lạm phát. Và cái lạm phát này nó mang lại lợi ích cho người giàu, không mang lại lợi ích cho người nghèo. Không mang lại lợi ích cho đa số, mang lại lợi ích cho thiểu số thôi. Nhưng đối với Pi thì nó sẽ không có lạm phát. Và đây là một điều mà sẽ mang lại lợi ích cho đa số. Cái gì mà mang lại lợi ích cho đa số thì cũng sẽ được ủng hộ. Đấy là đặc điểm thứ ba. Cái thứ ba khẳng định rằng giá trị của Pi nó nằm ở đó. Cái giá trị thứ tư tạo lên cái giá trị rất lớn cho Pi ấy, đó là không bị thao túng bất chính bởi lòng tham. Cái này nó liên quan đến lạm phát đây. Vì người ta mong muốn thâu tóm được nhiều lợi ích cho nên người ta tạo ra những cái cuộc khủng hoảng chủ động, tạo ra những cái cuộc lạm phát, thậm chí là đại lạm phát chủ động để người ta thâu tóm về cái lợi ích về mình. Cái này để hiểu sâu ấy, các anh chị em hãy xem những cái tác phẩm như là Chiến tranh tiền tệ này, hoặc là trên YouTube các anh chị em có thể search cái bộ phim Thế giới phồn thịnh này. Các anh chị em sẽ rất rõ cái sự thao túng bất chính này. Cái thứ năm đó là minh bạch trong quản lý vận hành. Thưa các anh chị, cái việc mà minh bạch trong quản lý vận hành tiền tệ nó rất quan trọng. Nó sẽ là cái nguyên nhân, những cái điều kiện nó để cho tiền tệ không bị thao túng, là thứ mà để cho lạm phát không bị xảy ra. Minh bạch trong quản lý vận hành nó lại còn làm cho cái việc mà tiết giảm chi phí. Đấy là cái đặc điểm thứ 5. Và cái đặc điểm thứ 6 nó là mang lại lợi ích cho đa số thay vì thiểu số. Thế thì thưa với các anh chị là một đồng tiền mà đạt được bấy nhiêu yếu tố lại mang lại lợi ích cho đa số như vậy thì giá trị ở đây nó không thể đo đếm được bằng tiền, không thể đo đếm được bằng vật chất, nó không thể đo đếm được đâu, nó lớn vô cùng. Cho nên nếu như trong đầu, trong tư duy của chúng ta mà vẫn còn mong ngóng cái việc Pi có giá trị tương đương bao nhiêu đô thì nó vẫn chưa hết cái giá trị của Pi đâu. Và nếu như chúng ta lại còn ấu trĩ rằng tôi bán Pi để được bao nhiêu tiền thì nó lại càng vô giá trị. Cho nên khi chúng ta hiểu và chúng ta có cái góc nhìn như vậy đấy thì chúng ta thấy cái giá trị của nó rất là lớn. Và một cái giá trị nữa, thưa các anh chị, cực kỳ lớn, đó là giá trị về mặt thương hiệu. Trên thế giới này các anh chị thử hỏi xem là có một cái sản phẩm nào chưa ra mắt, chưa thể sử dụng được mà khiến cho hàng mấy chục triệu con người yêu và tin tưởng nó đến như vậy không? Có khiến cho hàng trăm nghìn người đang vác máy tính của nhà mình, của công ty mình, của cơ quan mình đem cống hiến cho Pi, tự mình trả tiền điện trong suốt mấy năm qua không? Đấy là thứ mà tạo nên giá trị về mặt thương hiệu. Thưa với các anh chị rằng bất cứ nó tên là Pi hay nó là tên là gì, hình ảnh nó ra sao, nhưng nếu được người dùng, người ta tin tưởng, người ta tin yêu, người ta đặt trọn niềm tin như vậy, đó là một giá trị thương hiệu cực kỳ lớn. Tôi thấy rằng là trên thế giới này đến tại thời điểm này có được một sản phẩm đạt được như Pi là quá thành công về mặt thương hiệu. Chưa dùng được, chưa làm gì được, vẫn ở phía trước, còn chưa biết cụ thể ngày nào sẽ dùng được nó. Thà như iPhone, như Apple công bố một cái iPhone mới ra đấy thì nó còn có cái lịch ngày bán, lịch ngày nào thì anh chị em tin yêu mong chờ nó. Nhưng thưa với các anh chị, đến ngay bây giờ Pi này thực sự các anh chị em vẫn đặt vào đấy một niềm tin tuyệt đối. Đấy là một điều cực kỳ lớn trong thương hiệu, một cái bước đi phải nói là cực kỳ thành công về mặt thương hiệu. Đấy là cái giá trị thứ 7. Cái giá trị thứ 8 ở phạm vi vĩ mô ấy, tôi muốn nói ở đây là cái giá trị nó mang tính gọi thời đại, đó là giá trị về mặt lịch sử. Sau khi nghe hết cái video này, sau khi các anh chị em đã nghe video hôm trước tôi chia sẻ sâu về Pi Network,
thì các anh chị em sẽ thấy giá trị của Pi đối với mặt lịch sử nó như thế nào. Nó xác lập ra một cuộc chơi mới, nó xác lập nên một nền kinh tế mới, nó sẽ thay đổi cục diện của cả thế giới nếu nó thành công. Cho nên cái giá trị lớn nhất mà tôi nói cuối cùng ở đây đó chính là giá trị về mặt lịch sử. 100 năm sau, 1000 năm sau thì Pi vẫn ghi lại một dấu ấn rất lớn trên nền kinh tế thế giới. Trên bản đồ kinh tế thế giới vẫn có một dấu ấn không bao giờ phai mờ của Pi Network. Đấy là phạm vi vĩ mô thì có 8 cái giá trị như vậy để các anh chị em cùng suy ngẫm, phải không ạ? Xem cái điều tôi nói đấy nó có cái điều gì vô lý hay không, nó có cái gì đó nó chưa hợp lý hay không. Đấy là về phạm vi vĩ mô. Còn về phạm vi vi mô ấy, tức là phạm vi nhỏ thì có mấy cái này. Đối với đơn vị chủ quản ấy, thì Pi sẽ mang lại lợi ích gì? Chứ không phải là Pi có team xây dựng ra đấy để chúng ta chơi. Cái lợi ích đầu tiên đối với đơn vị chủ quản đó là họ có được một nguồn lợi nhuận thặng dư khổng lồ từ hoạt động tiền tệ. Các anh chị em hình dung này, với tôi giả sử tại thời điểm này Pi chỉ có 50 triệu dân thôi, 50 triệu người dùng tin tưởng thôi. 50 triệu người dùng tin tưởng này ấy, là những người đang trong độ tuổi lao động này, đang trong cái điều kiện đang đi làm việc này, có các đầy đủ phương tiện, có nhận thức về đa số. Nếu về mặt bằng chung xã hội thì tôi đánh giá rằng 50 triệu dân này nó tương đương với một đất nước cực kỳ phát triển. Phát triển về mặt tư duy, phát triển về mặt nhận thức, phát triển về mặt trình độ năng lực. Nếu so với Việt Nam còn lâu mới bằng cái cộng đồng này. Việt Nam 90 mấy triệu dân, gần 100 triệu dân nhưng loại bỏ đi người già, loại bỏ đi trẻ nhỏ, loại bỏ đi khuyết tật, loại bỏ đi những người thiểu năng. Không có được một nền kinh tế như thế này đâu. Đây là một nền kinh tế cực kỳ chất lượng. Vậy thì các bạn thử hình dung chỉ với Việt Nam thôi mà đã có một cái hệ thống ngân hàng khổng lồ, trả lương bảo đảm công ăn việc làm cho hàng triệu con người. Nhưng với Pi, họ có thể bỏ được cái số trả lương đấy đi. Họ có thể bỏ đi tất cả những tòa nhà ngân hàng không cần thiết như bây giờ, bỏ đi tất cả các trang thiết bị không cần thiết như bây giờ. Tôi chỉ nói một cái khoản nhỏ đấy thôi. Họ đã có một cái khoản thu cực kỳ khổng lồ từ hoạt động tiền tệ. Chưa nói các khoản khác, ví dụ như sau này về thương mại điện tử, các sàn thương mại điện tử, các chương trình quảng cáo trên các mạng xã hội, rồi là các dịch vụ trong Metaverse, các dịch vụ về hologram, các dịch vụ về blockchain, nhiều lắm. Nguồn lợi khổng lồ, Pi mang lại đấy. Họ mang lại nhưng họ xứng đáng, tôi cho rằng họ xứng đáng, thực sự xứng đáng cái nguồn lợi này. Và đây cũng là cơ sở, nói thêm một tí là cái cơ sở mà xây dựng cái mô hình kinh tế chia sẻ mà tôi đã nói ở trong cái video trước ấy, video về Pi là dấu ấn lịch sử đấy. Đó, cái video hôm trước cách đây mấy hôm tôi đăng đấy. Cái lợi thứ hai đấy là họ có quyền quyết định trên sân chơi của mình đối với tất cả các bên. Các bạn biết rằng là một quốc gia, phải không ạ? Một quốc gia nằm trong lòng tất cả các quốc gia khác. Một quốc gia, một nền kinh tế nằm trong lòng tất cả các nền kinh tế khác trên thế giới. Họ chiếm ưu thế nhiều lắm. Họ chiếm ưu thế lớn hơn một quốc gia độc lập rất là nhiều. Cho nên khi đó họ có một cái uy tín, có một cái gọi là sự hấp dẫn cực kỳ lớn đối với tất cả các tập đoàn. Thưa quý vị và các anh chị, thực sự khi mà tôi nghiên cứu đến đây, tôi nhìn cái ánh mắt mà tôi đánh giá cái đội ngũ Pi Team cũng như những nhà hoạch định chính sách và chiến lược của cái mô hình Pi Network này, phải nói cực kỳ, toàn những bộ óc siêu việt, cực kỳ siêu việt. Mình bình thường mình không bao giờ mình ngồi mình nghĩ ra được như này. Đến lúc người ta nghĩ ra rồi, người ta làm rồi mình mới thấy, thì mình chỉ là người gọi là hiểu người ta thôi, mới đọc được cái người ta đang làm thôi. Nhưng phải nói đó là những bộ óc siêu việt. Khi mà họ đã có cái quyền quyết định sân chơi như vậy thì các anh chị hiểu rồi đấy. Đó, thích định giá bao nhiêu đó là quyền của mình. Ông không vào thì thôi, next. Tất nhiên thì nó phải trên cơ sở win-win, hai bên cùng có lợi. Cái lợi ích thứ ba, lợi ích lớn thứ ba ấy, họ sở hữu một cái sản phẩm gốc của mọi dịch vụ sản phẩm trong nền kinh tế. Đó là tiền tệ. Phải nói, tôi gọi tiền tệ là một sản phẩm cũng được. Nó sở hữu một cái sản phẩm gốc của mọi dịch vụ, mọi sản phẩm, mọi lĩnh vực trong một nền kinh tế. Cho nên nó như một cái đại dương mênh mông bao la. Nó có thể dung nạp được tất cả các con sông đều đổ về biển lớn. Nó đủ sức dung nạp tất cả mọi thứ. Chỉ có cái gì mà pháp luật hoặc là đạo đức không cho phép thì nó không dung nạp thôi. Chứ còn nó vẫn đủ sức dung nạp nhưng nó không dung nạp thôi. Phải nói là đấy là những cái giá trị nó mang lại cho cái phạm vi, cái lợi ích của đơn vị chủ quản khủng khiếp. Đối với cộng đồng ấy, ở trong phạm vi vi mô, đối với cộng đồng thì các anh chị là chúng ta đây này.
là chúng ta sở hữu cái gì. Cái đầu tiên ấy là chúng ta cũng thấy rằng là chúng ta được sở hữu đồng tiền giá trị nhất trong lịch sử tiền tệ. Đó là gì ạ? Đó là càng dùng càng có giá. Tiền thông thường của chúng ta là trượt giá, nhưng mà cái này là càng dùng càng có giá. Đó là cái lợi ích tốt nhất. Cái thứ hai nữa, tiết giảm được nhiều chi phí về dịch vụ tiền tệ, rồi tăng hiệu suất trong lưu thông, trong sử dụng. Blockchain tôi thấy còn đơn giản hơn những cái internet banking của các ngân hàng hiện nay, các cái đồng tiền số hiện nay, đồng tiền kỹ thuật số. Tôi thấy nó tiện lắm, không cần họ tên, nói tóm lại dán mỗi cái địa chỉ ví, ấn dẹt một cái. Tốc độ mạng thì rất nhanh, 3 giây là ok. Không hạn chế về là một ngày ông chỉ được chuyển phép chuyển là 3 tỷ, 5 tỷ hay là bao nhiêu, hay là phải VIP mới được chuyển bao nhiêu, không có. Ông muốn chuyển bao nhiêu ông chuyển. Đấy là một cái điều thực sự happy đối với người dùng chúng ta. Thực sự tuyệt vời. Không hiểu sao mà chúng ta lại không cảm thấy happy và vui vẻ nếu như chúng ta sở hữu một cái đồng tiền như thế này. Cái thứ nữa là cắt giảm được các chi phí, bảo đảm quyền lợi cho chúng ta. Bình thường chúng ta chuyển tiền đi là mất phí rất là nhiều. Nhưng với cái mạng blockchain này thì tôi cũng chưa biết rõ là sẽ thu phí là bao nhiêu. Hiện nay trong cái việc test pi là phí là 0,01 pi. Tuy nhiên là tôi cho rằng là cái đấy nó không hợp lý. Chắc là chỉ là để dùng làm thí điểm thôi, chứ sau này người ta phải thay đổi. Bởi vì giữa cái bất hợp lý là đằng sau là 7 số 0, tức là cái đơn vị tiền tệ tiêu dùng rất nhỏ, mà lại thu đến 0,01 pi thì đằng sau lại chỉ còn có 2 số 0 thôi, thì cái đấy nó đang là bất hợp lý. Tôi tin rằng là Pico Team sẽ sửa cái này. Thì đấy là những cái mà chúng ta được. Và đối với hệ sinh thái đấy, đối với chúng tôi là những người đi làm doanh nghiệp ấy, thì được tiếp cận một nền tài chính minh bạch. Đặc biệt là những dịch vụ thanh toán này, cho vay này, cho thuê này. Rồi là khi chúng ta đi vay này, chúng ta đem cho người khác vay này, rất là sướng. Không có thủ tục rườm rà. Cái này thì kể cả cá nhân chúng ta cũng sướng, phải không ạ? Kể cả cá nhân chúng ta cũng có rất là nhiều lợi ích trong việc này. Thủ tục cho vay, đi vay nó đơn giản lắm, vì các bạn không chối được. Các bạn muốn thanh toán kiểu gì, muốn làm gì, cái gì, chuyển đi đâu chuyển, nó chỉ nằm trong mạng blockchain đấy thôi. Và các bạn muốn làm sao thì làm, người ta vẫn truy được cái tiền các bạn sử dụng. Thế cho nên đây là một cái việc mà tôi cho rằng là những người mà chính trực, những người mà không có tâm tham ấy, thì họ rất là thích. Và tôi tin rằng là ai cũng vậy, đều có cái mặt tích cực và tiêu cực. Ai cũng có lòng tham, nhưng ai cũng có lòng tốt. Thế thì chúng ta khởi được cái lòng tốt lên và chúng ta đánh được vào cái xu hướng của lòng tốt ấy, thì cái xã hội nó sẽ tốt lên thôi. Thì đấy là cái điểm thứ nhất. Cái thứ hai nữa là có ưu thế tăng tốc độ quay vòng vốn trong kinh doanh, khai thác được tối ưu về dòng tiền. Thưa quý vị là ví dụ như chúng tôi mà đang làm kinh doanh đến thứ Bảy ra ngân hàng không rút được tiền bức xúc lắm. Khi giải ngân đầu tư một cái gì rồi internet banking nhiều khi là chuyển ví dụ như 300-500 triệu, 1-2 tỷ thì được, nhưng chuyển hàng chục tỷ xem, phiền phức lắm. Đấy là những cái mà đối với cái mảng blockchain này, với Pi thì không có chuyện này. Cái nữa là hệ sinh thái rất là có lợi, tức là Pi đã xây dựng lên một cái nền tảng kinh doanh tích hợp sẵn cái nền tảng tài chính rồi, nó không tách rời. Và trong cái hoạt động kinh doanh thương mại dịch vụ rồi sản xuất các cái lĩnh vực ở trên cái nền tảng này ấy, thì khi mà xảy ra các tranh chấp ấy, thì thực hiện rất là nhanh gọn, minh bạch. Và đặc biệt nếu những ai đã làm xuất khẩu, bọn tôi làm xuất khẩu khi mà kinh doanh ra quốc tế ấy, thì cái việc chuyển tiền về quốc tế thì hỡi ôi là trời, nhiều thủ tục vô cùng. Và trong cái hoạt động sản xuất kinh doanh ấy, nhiều khi còn bị lừa đảo. Nhưng mà thưa với quý vị các bạn, làm trên cái môi trường này không xảy ra việc đó, cực kỳ tuyệt vời. Không biết là các bạn có thích không, nhưng khi tôi phân tích đến đây là tôi thấy là một cái môi trường, một cái điều kiện quá là lý tưởng để chúng ta thể hiện được cái hoạt động, cái năng lực, khả năng của mình trên một môi trường tương đối công bằng như này. Tôi gọi là tương đối thôi, chứ cũng không thể tuyệt đối được. Nhưng mà như thế là cũng đã là rất là tuyệt vời rồi. Và đương nhiên đấy, đối với cái phạm vi vi mô này nó có lợi ích như thế thì chúng ta vẫn được hưởng tất cả những cái lợi ích về phạm vi vĩ mô nó mang đến, đúng không ạ? Thì đây là hai cái lợi ích rất là lớn, cả phạm vi vi mô và cả phạm vi vĩ mô nó đều mang lại cho chúng ta. Thế thì qua cái phân tích này ấy, thì chúng ta có thể kết luận như sau này. Có hai giá trị cơ bản nhất mà chúng ta có thể nhìn thấy từ phạm vi vĩ mô, từ phạm vi vi mô đó, thì chúng ta nhìn thấy có hai giá trị đối với Pi Network. Cái giá trị thứ nhất là giá trị của đồng Picoin. Đây, bây giờ chúng ta nói về giá trị là bằng bao nhiêu đây? Giá trị dùng như thế nào đây? Nó liên quan đến tổng cung của Pi đây.
thì ta gọi Pi Network là một hệ sinh thái, và gọi đồng tiền điện mã hóa Pi ta gọi là Pi Coin đi, để định nghĩa như vậy để cho nó dễ tiện trong cái quá trình chia sẻ, phải không ạ? Thế thì với việc định vị là 100 tỷ Pi thì chúng ta đã thấy là một con số có nhiều người nói với tôi là ít thế. Ít thế là làm sao mà vận hành được nền kinh tế thế giới? Các bạn nghe để sẽ thấy nó không ít tí nào cả. Và các bạn để ý lại trong cái ví của mình ấy, trong ví của mình bảo vào ví testnet ấy, nó có tới 7 số 0 sau dấu phẩy. Và bạn nào mà đã có ví mainnet rồi ấy, thì các bạn để ý nó có đến 7 số 0 sau dấu phẩy. Các bạn thử hình dung này, Pi có team người ta có điên không ạ? Người ta không hề điên. Không thể điên được. Nếu như đơn vị tiền tệ nhỏ nhất mà là 1 Pi ấy, thì khi chúng ta mua mà phải đến 0,00000001 Pi để tiêu dùng ấy, thì rất là dễ gây nhầm lẫn, rất là khó trong tiêu dùng. Chắc chắn tôi nghĩ rằng họ phải có một cái đơn vị quy đổi nào đó để một đơn vị tiền tệ nhỏ nhất phải được là con số 1, rồi đến 10 đến 100 đi theo số dương, tức là số tiến, chứ người ta không đi số lùi đâu. Cái việc tiêu dùng là 10 Pi nó rất dễ, bởi vì cả thế giới vận hành từ trước giờ rồi. Bây giờ mà tự nhiên dở người mà lại bảo là tiêu dùng là 0,0001 Pi, nó rất khó trong tiêu dùng. Nó không đúng với định vị của Pi Core Team, không đúng với cái tính phổ thông của Pi Network. Cho nên tôi tin rằng là trong cái việc cơ cấu 7 số 0 này thì nó phải có một cái đồng tiền trung gian để giảm nhỏ đi. Ví dụ giống như trong đô la ấy, thì có đồng sen. Sen là đơn vị tiền tệ nhỏ nhất của đô la. 1 đô la bằng 100 sen. Đó. Thì có thể là sau này sẽ là một cái gì đó đồng tiền điện tử ở mức độ nhỏ hơn. Thế thì để làm rõ cái minh họa này nhé, chúng ta sẽ cùng nhau để phân tích này. Để dễ dàng hình dung thì chúng ta sẽ lấy đồng đô la làm hệ quy chiếu về mặt giá trị để so sánh với Pi, để chúng ta dễ hình dung thôi. Thế thì bây giờ tại thời điểm này, giả sử chúng ta xác định giá trị của 1 Pi sẽ tương đương với 1 đô la nhá, tôi giả sử như vậy. Thế thì đối với đồng đô la ấy, họ có đơn vị tiền tệ là 1 sen. Đồng đô la có đơn vị tiền tệ là sen và 1 đô la bằng 100 sen. Được chưa? Vậy thì bây giờ chúng ta cũng sẽ chọn một đơn vị tiền tệ nhỏ nhất của Pi. Ta tạm gọi đó là Pi sen và ký hiệu nó là PC đi ạ. Ký hiệu là PC, phải không ạ? Như vậy, trong hoạt động giao dịch mua bán hàng ngày, giả sử chúng ta ra mua một cái bông ngoáy tai hoặc là một cái phong bì, bây giờ là đơn vị nhỏ nhất đi chẳng hạn, thì để tiện sử dụng ấy, thì cái sản phẩm thông thường ở trong lưu thông như vậy ấy, thì chúng ta phải mua tối thiểu là một đơn vị tiền tệ. Chứ bây giờ không ai nói là mua 0,01 sen hay 0,00 mấy Pi sen để được một cái phong bì, nó ngược như nãy tôi đã phân tích. Thế thì ở đây ấy, ta coi việc mua một đơn vị sản phẩm tiêu dùng thông thường nhỏ nhất là 1 sen đi. Vậy với việc xác định có tới 7 con số 0 sau dấu phẩy, thì lúc này chúng ta sẽ xác định được 1 Pi sẽ có giá trị tương đương với 10 triệu sen. Thế thì cái này mà nhìn thấy trong lưu thông, trong tiêu dùng ấy, thì chúng ta có thấy nhiều không ạ? Vậy thì 100 tỷ Pi ấy, chúng ta sẽ có tương đương với 1 tỷ sen. Có đủ cho anh chị em đem đi mua bán trao đổi chưa ạ? Tôi nghĩ là đủ đấy. 1 tỷ sen, nhiều lắm. Giải tiền ra khắp thế giới nếu là in bằng giấy thì khủng khiếp lắm. Đấy là một cái bài toán mà cho anh chị em thấy là 100 tỷ Pi là một tổng cung không hề nhỏ với cách tính này của Pi Core Team. Và lúc này thì cái việc vận hành một nền kinh tế vài triệu tỷ đô la là điều hoàn toàn khả thi. Chứ đừng nói bây giờ nền kinh tế thế giới mới được GDP cả năm 2020 mới được có 514.000 tỷ đô la. Nhưng mà trong lưu thông với 1 tỷ sen như vậy thì thoải mái, các anh chị em cứ làm đi. Đấy là trường hợp ta mới định giá là 1 Pi bằng 1 đô thôi. Trường hợp nếu như ta định giá hoặc là đồng thuận của cả cộng đồng rằng 1 Pi bằng 100 đô thì sao ạ? Thì tổng cái số Pi sen của chúng ta nó sẽ là 100 tỷ Pi sen cơ. Nó gấp lên 100 lần. Và nếu như là 1 Pi mà bằng 100 đô ấy, thì 100 tỷ Pi sẽ có tổng cung tương đương giá trị của 10.000 tỷ đô la. Nó đã vượt GDP toàn cầu của năm 2020. Nó lớn hơn tổng cái số GDP toàn cầu năm 2020 là 5.114 tỷ đô la. Thế thì giả sử như cả
thế giới này kinh doanh rồi vận hành dòng tiền, như nãy tôi nói về cái tốc độ quay vòng dòng tiền ấy, theo chu kỳ là năm thì tổng nền kinh tế đã lớn hơn 10.000 tỷ đô, đã lớn hơn hiện nay rồi, nó đã là 10.000 tỷ đô la rồi. Nếu dòng tiền mà quay vòng theo tháng, cứ một tháng hết một chu kỳ ấy, kiểu như các chúng ta đem trả lương cho cán bộ nhân viên cứ theo tháng ấy, thì tổng của cái nền của cái chu kỳ quay của dòng tiền này nó lên đến 120.000 tỷ đô la rồi. Đấy, cứ như vậy nếu nó quay theo tuần thì sao ạ? Nếu con số này nó quay theo ngày thì sao ạ? Nếu nó quay theo ngày đấy thì các anh chị em cứ lấy 360 ngày nhân với 10.000 tỷ, cái nó ra bao nhiêu ạ? Nhiều lắm. Thế mà đối với tiền mã hóa thì các anh chị em biết rồi ấy, nó hoạt động trên môi trường blockchain, môi trường số. Và đối với một số sản phẩm, một số lĩnh vực, ví dụ như là về các hàng về kỹ thuật số, mua hàng trực tuyến, thanh toán trực tuyến ấy, thì tốc độ, hoặc là ví dụ như là chứng khoán đi, tốc độ nó lưu chuyển tính bằng giây, tính bằng phút, bằng giây, thì các anh chị em biết là cái lượng tiền tổng cung của nó để nó chạy lưu chuyển, nó vận hành trong nền kinh tế nó khủng khiếp cỡ nào. Đấy, như vậy ấy, thì chỉ với tổng cung 100 tỷ pi thôi, anh chị em cứ yên tâm rằng nó sẽ đủ cho chúng ta khai thác cả 100 năm nữa không hết, với cơ chế halving cứ lâu lâu lại giảm một nửa, lâu lâu lại giảm một nửa như vậy. 100 năm nữa chưa hết. Hôm trước có một anh bạn Trung Quốc ấy, phải không ạ? Vì vi phạm cái quy định của Picotin và cái tài khoản đó bị khóa 100 năm. Thế cho nên tôi đã bảo là nói vui với mọi người trong team của tôi rằng là đấy, các anh chị em lưu ý nhá, chúng ta không sống đủ lâu đâu. Nhưng qua cái việc mà cấm tài khoản đó 100 năm chứng tỏ rằng cái tầm nhìn tối thiểu của người ta cũng phải là vậy rồi. Đây, cái thứ nhất là giá trị của đồng Picoin, đồng tiền điện tử Pi đấy, nó qua cái việc nói về giá trị ở phần vĩ mô và vi mô, thì bây giờ nói cụ thể về cái đồng Picoin đấy, anh chị em sẽ thấy được là nó như thế nào. Còn qua cái việc tôi phân tích cái việc lấy đồng Picoin của chúng ta với đồng đô la để làm cái quy chuẩn, đối chiếu với cái việc vận hành nền kinh tế, đối chiếu với lại cái quy mô của nó như vậy ấy, thì các anh chị em đã định vị sơ lược nó như thế nào rồi. Tôi nghĩ vào khoảng tầm giá trị tương đương khoảng tầm 100 đô la là vừa. Không cần phải tăng lên 300 hay 500 hay 1.000 làm gì cả. Nó lên đến cỡ 100 đô thôi là đã chết xương với lại cái nền kinh tế Pi rồi, phải không ạ? Nó đã đủ sức để lật đổ tất cả các nền kinh tế cũ rồi. Đấy, nó khủng khiếp là như vậy đấy. Hôm đầu tiên khi tôi thấy một tổng cung 100 tỷ Pi, tôi cũng thắc mắc, tôi bảo là làm sao mà lại ít thế? Chủ động làm nhiều thì làm nhiều lên luôn, chứ sau này lại phải can thiệp vào mạng blockchain. Nhưng không phải, khi tính toán kỹ ra nó là như vậy. Bây giờ tôi nói thêm về cái giá trị trao đổi mà trong đoạn đầu video tôi có đề cập rằng là Pi có thể có giá trị 1.000 đô la hoặc cao hơn, phải không ạ? Thế thì như vừa rồi chúng ta đã thấy rằng là tôi đã đem so sánh cái cách phân chia đơn vị tiền tệ giữa đồng đô la với đồng Pi, đem hai cái thằng đó ra để chúng ta so sánh với nhau. Ta thấy rằng đằng sau dấu phẩy của Pi ấy, còn đến 7 con số 0 nữa ở trong ví. Khi chúng ta coi một Pi cent là đơn vị tiền tệ nhỏ nhất trong giao dịch, thì cũng giống như chúng ta coi 1 cent là một đơn vị giao dịch nhỏ nhất của đồng đô la. Ta sẽ thấy nó rất là kinh khủng này. Giả sử ta cứ quy đổi 1 cent của đồng đô la bằng 100 Pi cent của đồng Pi Network, thì giá trị trong trao đổi của đồng Pi lúc này đấy, nó cũng phải tương đương với 1.000 đô la. Nếu quy đổi 1 cent của đồng đô la mà bằng 10 Pi cent của đồng Pi ấy, thì giá trị của 1 Pi nó sẽ tương đương 10.000 đô la. Và nếu quy đổi 1 cent của đồng đô la mà bằng 1 Pi cent của đồng Pi ấy, thì lúc này 1 Pi nó sẽ tương đương 100.000 đô la. Đây thực sự là con số rất khủng, nó ngoài sức tưởng tượng của tôi. Và nếu như Picotin mà xây dựng cách phân chia đơn vị tiền tệ theo hướng này đấy, thì thực sự cơ duyên của chúng ta rất lớn với Pi, thì chúng ta mới có được như thế này. Thực sự là tôi không dám tin, tôi không dám tin rằng nó sẽ đi như thế. Tuy nhiên ấy, thì tôi vẫn phải đưa ra và coi đây là một cái góc nhìn, một cái thông tin tham khảo để anh chị em có thêm một cái góc nhìn mới. Dù sao thì tôi vẫn thích cách suy luận như thế này. Thế còn nói về cái hệ sinh thái Pi Network ấy, ở đây ấy, cái hệ sinh thái này ấy, nói về Pi Network nói chung ấy, thì nó là vô giá. Ở đó ta chỉ có thể định vị giá trị của nó về mặt thương hiệu, giá trị về mặt lịch sử, chứ còn không có tiền nào có thể mua được, đo được, đong được, đếm được.
Giả sử bây giờ có một chính phủ nào đó nói rằng là tôi sẽ đổi cả quốc gia của tôi với 300 triệu dân để làm chủ Pi Network, tôi tin rằng Pico Team cũng sẽ không đổi. Bởi vì cái quốc gia đó tài nguyên thì có thật đấy, nhưng nó chứa ở đấy là gì? Là tất cả những người già, người yếu, người tàn tật, trẻ em. Nhưng nền kinh tế của Pi nó không phải gánh cái này. Pico Team sẽ không đổi đâu. Thế cho nên là tôi nói đối với Pi Network phải định giá ở cái phần này đấy, cái hệ sinh thái này nó là vô giá. Nó chỉ có giá trị vô cùng lớn, đó là về mặt thương hiệu và về mặt lịch sử. Và cũng nói đến đây thì tôi tin rằng cả bản thân tôi cũng như tất cả các anh chị em Pioneer chân chính thì chúng ta đều là những người, đều là những thành viên trong cái sản phẩm mang cái giá trị lịch sử này, trong cái hệ thống đi trong cái tiến trình mà tôi cho rằng nó mang tính lịch sử này. Thì đấy là toàn bộ những cái hiểu biết của tôi về việc xác định giá trị của Pi và cơ sở của Pi. Thế còn cơ sở nào để tôi khẳng định cái giá trị này ấy, thì xin phép anh chị em là bây giờ cái thời gian nó cũng khá dài, bây giờ đến đầu giờ chiều rồi, tôi cũng phải chuẩn bị công việc cho buổi chiều. Thế cho nên là tôi xin hứa với chị em là sẽ chia sẻ vào một buổi khác và một video khác về cái cơ sở hình thành giá trị của Pi. Cơ sở hình thành giá trị của Pi, phải không ạ? Để các anh chị em biết được rằng cái điều tôi nói này tôi dựa trên cơ sở nào, dựa trên cái thông tin nào, dựa trên cái thực tiễn nào để tôi nói, phải không ạ? Thì cũng mong là anh chị em, tôi nghĩ rằng là mọi người nên theo dõi, đăng ký với cái kênh của tôi để kịp thời cập nhật thông tin. Tôi sẽ không đưa nhiều video đâu ạ, và tôi cũng không hề có mục tiêu mong muốn kiếm tiền từ YouTube. Nhưng với những cái gì tôi chia sẻ này, tôi tin rằng nó sẽ mang lại rất là nhiều cái điều hữu ích cho một số anh chị em mà chưa có điều kiện tìm hiểu và tiếp xúc với cái môi trường, với lại các cái thông tin về Pi Network, phải không ạ? Thì rất mong là anh chị em sẽ đăng ký để giữ lại bởi vì nhiều người là sau khi xem xong rồi cũng nó trôi mất, thì những cái video sau là sẽ không theo dõi được, thì rất là đáng tiếc. Đấy là một số cái nội dung chia sẻ với anh chị em là như vậy. Và cuối cùng thì xin chúc tất cả các anh chị em Pioneer của chúng ta luôn luôn tin tưởng, đồng hành cùng với Pi, tìm hiểu rõ về Pi để chúng ta cùng với Pi tạo nên cái sự kiện lịch sử mà tôi nghĩ rằng là có một không hai trong thế kỷ 21 này. Cuối cùng thì xin chào và hẹn gặp lại tất cả các anh chị em trong cái video vào ngày hôm sau. Xin cảm ơn tất cả anh chị đã lắng nghe. Và có những nội dung gì mà cần trao đổi, cần thắc mắc thì các anh chị em hãy xem ở cái phần mô tả. Nó có, một là có thông tin cá nhân của tôi, hai là có các cái nhóm mà tôi đang hỗ trợ, thứ ba nữa là có cả website để giúp các anh chị em có thể truy cập những cái thông tin mà tôi tổng hợp được. Vâng, xin cảm ơn ạ.